Trên motor bơm xăng nó sẽ có ký hiệu cộng trừ, đồng nghĩa là âm và dương. Các bạn lưu ý khi lắp motor bơm xăng. Dây màu xanh các bạn sẽ kết nối vào cọc âm của motor bơm xăng. Dây màu vàng còn lại các bạn sẽ kết nối vào cọc dương của motor bơm. Các bạn sẽ tháo mở hai cái phớt này. Các bạn sẽ tiến hành các bạn lắp ráp motor bơm mới này. Các bạn sẽ bôi vào ít dầu nhá, để các bạn lắp ráp vào cái gioăng được dễ dàng hơn.